I live in Stockholm, Sweden. Tôi sống ở tại Stockholm, Thụy Điển. And I have in many years been working with homeless people. Tôi đã rất nhiều năm làm việc với những người vô gia cư. And drug addicts. Những cái người nghiện ma túy. I was first working in a Christian organization. Non-Christian. And when I worked there for Christian organization, yes. Lúc đầu thì tôi làm việc ở trong một tổ chức cơ đốc. And I worked there for 10 or 15 years. I've been manager for 3 different houses. Và tôi phụ trách 3 trung tâm trong cái công việc kinh doanh, công việc hoạt động của tổ chức cơ đốc đó, giúp đỡ cho những người như vậy. But 10 đến 15 năm. In Sweden, when you're a father, I have four kids. Và ở tại Thụy Điển, nếu như bạn là một người cha, và tất nhiên tôi có 4 đứa con. It is possible for you to get free some months to take care of your daughters and sons. Ở Thụy Điển thì họ cho phép là những người cha mẹ thì có thể được tự do một vài tháng để mà ở chăm sóc con cái. And when I did that with my daughter, và khi mà tôi dành cái thời gian riêng ra với con gái của tôi, the financial situation in the organization was different. Suddenly, very suddenly. Thì đột nhiên vào cái thời điểm đó, cái tình hình tài chính của cái tổ chức cơ đốc đó đang gặp vấn đề. So two of these places they just closed. Có 2 cái nơi mà tôi đang điều hành đó thì phải đóng cửa. And the third place got another direction. Còn cái trung tâm thứ 3 thì lại có một cái định hướng hoạt động khác. So when I was coming back, it was no work left. Và khi mà tôi đang được nghỉ phép và quay lại cái công việc ở tại tổ chức đó thì không còn cái việc gì để mà làm. But I thought one of these places it was so good. Và tôi nghĩ rằng là có một cái trung tâm thì rất là tuyệt vời. So I like to do it myself instead. Và tôi thấy rằng là tôi có tự làm được. So I was planning. I would like to start this all over again as in my own company instead. Và tôi quyết định rằng là mình sẽ lập ra một cái trung tâm riêng của mình, như là một cái công việc hoạt động của mình. Because when you are in a structure or an organization or a company, when you're employed. Khi mà bạn ở trong một cái công việc kinh doanh, một cái tổ chức, một công ty mà bạn là một người nhân sự ở trong đó, it is always other kind of rules like this is the only way we will do this for every. Thì bạn phải hiểu rằng bạn chỉ là một nhân sự trong cả một tổ chức mà nó có những cái điều luật, có những cái quy tắc, và họ đưa ra những cái văn hóa ứng xử quy tắc đó và nói rằng đây là cách mà chúng ta vẫn làm cái công việc này. But when you run a business, you can decide yourself. Nhưng mà khi mà bạn có công việc kinh doanh riêng, tức là cái doanh nghiệp riêng của bạn, thì bạn là người quyết định được là sẽ thay đổi những điều luật đó như thế nào. So I said to God, vậy nên please tôi nói help với me Đức Chúa to Trời, start this. và tôi bắt đầu công việc đó. So I was looking for some place to have this home for this shelter place for homeless Và people. tôi quyết định là đi tìm một số những cái địa điểm để mở cái nơi mà trú ngụ dành cho những người vô gia cư. And then I got a word from the Lord. Và tôi nhận được một lời phán từ Chúa. I didn't want it. Chúa không muốn. Because it said, "Be still and I will make the battle." Chúa nói rằng là con hãy yên lặng và chính ta sẽ là đấng tranh chiến. I didn't like that word. Tôi thì không thích cái câu mà Chúa phán với tôi lắm. Actually. Thực ra là như vậy. So I was trying a little instead with my computer to look for this. Và khi mà nghe Chúa nói như vậy thì tôi vẫn cứ lên trên mạng tìm kiếm các địa điểm xem phù hợp. So this was on the summer and I was on holiday, and so God he just smashed my computer. Và cái chuyện đó xảy ra vào mùa hè, và khi mà tôi cứ lén lút vào máy tính để tìm cái địa điểm mở trung tâm phù hợp thì Chúa làm cho cái máy tính của tôi bị vỡ luôn. And it was new computer. Và thế là tôi có cái máy tính mới. So for 6 weeks I didn't have internet, nothing. Và trong vòng 6 tuần thì tôi không hề có internet, chẳng có gì hết. But that was a part of his plan, of course. Nhưng mà tôi tin chắc đây là một phần trong kế hoạch của Chúa. After some weeks, I went to my home church in central Stockholm. Và sau khoảng một vài tuần thì tôi trở về hội thánh quê nhà của tôi ở tại Stockholm. And we have an old lady that has been doing many good things. Và có một cái người phụ nữ lớn tuổi làm rất nhiều điều việc tốt. So me and my wife, we went to her and just told her a little, can you please pray for this situation? And we got us only a little small piece of what we wanted. Và tôi cùng với vợ tôi thì đến thăm cái phụ nữ lớn tuổi trong hội thánh đó và nói chuyện bà là xin bà hãy cầu nguyện chúng tôi, bởi vì thực ra bây giờ chúng tôi chỉ có một cái phần rất nhỏ trong những gì mà chúng tôi đang muốn có. And then she said, she prayed for many things that we knew, me and my wife, but she didn't know about it. Many things. Và trong những lúc mà bà ấy cầu nguyện thì bà ấy lại nói rất là nhiều cái điều mà kín đáo của hai vợ chồng tôi, là chỉ có chuyện mà hai vợ chồng thì biết, nhưng bà ấy thì chắc chắn là không thể biết những chuyện đấy.
And she ended, in 1 month it will be started. Và bà ấy kết thúc lời cầu nguyện nói rằng là trong vòng 1 tháng thì cái công việc của anh sẽ bắt đầu. In 1 month minus 1 day, nothing had started. Và vâng, tức là trước đó thì sẽ không có một cái gì, thậm chí cái nhỏ nhất không thể bắt đầu được. But exactly that day I went to another street in Stockholm and I found just a place. Và trong đúng cái ngày hôm đó khi mà tôi đang đi ở trong thành phố Stockholm thì tôi tìm được một nơi. And I also been a taxi driver, so I knew every street in Stockholm. But this area I haven't been in. I've been a taxi driver for Bởi vì trước đây thì tôi có sometimes. làm lái xe taxi nên là đường phố Stockholm, Thụy Điển thì tôi biết rõ lắm, nhưng mà cái nơi này thì cái nơi giống như là nơi chưa từng biết vậy. So I found this place. It was perfect located. Và tôi tìm được một cái địa điểm mà giống như là cực kỳ phù hợp về mặt địa điểm. And I went directly to the company that owned this place. Và tôi ngay lập tức đến gặp cái người chủ sở hữu của cái bất động sản đó. And that day the process started to get this. Và đúng vào ngày hôm đó thì cái quá trình đó được bắt đầu. But if I had made it myself, I found this place some weeks before. Nhưng nếu giả sử như tôi lên trên mạng dùng máy tính và tìm được một vài cái địa điểm khác trước đó, It was occupied then. But thì not thực this ra thì moment. tất cả những cái địa điểm kia đều đã cho thuê rồi. Còn mỗi cái địa điểm này thì chưa cho thuê được. So with this word from God that this day it was here, I knew this was the place. Và ngay cái ngày hôm mà nhờ cái người phụ nữ đó cầu nguyện thì Chúa nói rằng ngày hôm nay thì tôi cảm nhận thấy rõ ràng là có một sự ấn chứng chắc chắn. But after that it takes 7 months of struggle with the company to get this. Và tất nhiên là sau 7 tháng thì tôi vẫn tiếp tục vật lộn với rất là nhiều công việc của công ty. And you know that you have challenges all the time. Và các bạn biết rằng khi mà làm ăn kinh doanh thì sẽ luôn luôn có những cái người thách thức. But I have made my company's name is nålsögat. That means needle eye. You know what that is? Needle eye. I think it's needle eye in English. Và tôi đặt cái tên công ty của tôi trong tiếng Thụy Điển thì nó có nghĩa là cái lỗ kim. There is a word in the Bible that it's easier for a camel. Camel, yes, to get into a yes, than well, you know the word. Vâng. You know the word. Yes. Chúa Giêsu có một câu nói yes. rất là nổi tiếng ở trong Tân Ước như thế này, đấy là người giàu vào nước thiên đàng còn khó hơn là con lạc đà chui qua lỗ kim. Và tôi lấy dựa trên cái sự khích lệ từ câu đó thì tôi đặt cái tên công ty của tôi có ý nghĩa là lỗ kim. So my company actually, my purpose with the company is to make impossible things. That is my purpose. Và cái ý nghĩa đó là tôi muốn là cái lỗ kim này có thể cả cái con lạc đà có thể chui qua được. Yes. So I will continue. Không thể trở nên có thể. And if you working with drug addicts, it's impossible. Và các bạn biết đấy, nếu mà mở trung tâm mà giúp cho đỡ cho những người cai nghiện thì thực sự là một công việc gần như là bất khả thi. But when I started this process, I know that everyone would like to have my company there, except one person. Và khi mà tôi bắt đầu cái tiến trình thành lập công ty rồi thiết lập mọi thứ thì tất cả mọi người dường như đều rất ủng hộ, có một người không thích. And that was the person who decided, of course. He decided about if I would have this place. Và người đó đã quyết định là rời khỏi công ty. But I didn't care. I took all the paperwork and everything to get this. Nhưng mà tôi cũng không quan tâm lắm và tôi vẫn tiếp tục công việc làm giấy tờ với chính quyền đấy. And then I met him. Và sau đó tôi this man for the company, the manager. Và tôi gặp được cái người làm quản lý cho công ty. And after a while he said, well, maybe we can manage this. Và tôi nói chuyện với anh ta và sau đó nghĩ rằng là chắc là chúng ta vẫn có thể vượt qua được. But afterwards he changed his mind when I didn't know it and he said no one more time. Và sau khi mà nói chuyện với nhau thì có vẻ đồng thuận là sẽ vượt qua được cái này, thì sau đó thì anh ta lại đổi ý kiến và anh ta nói là không làm nữa. Then I was a little I didn't know how to work I didn't know what would happen, but I got another word from the Lord. Và lúc đó tôi cũng rơi vào hoàn cảnh không biết cần phải làm gì thì tôi lại nhận được một lời từ Chúa. The authorities, the community, they called me and asked, what is your reference name for this building in Sweden? I don't know if you have it in Vietnam, but we have the address, but we also have the official name of the building. Và chính quyền ở tại cái địa phương đó thì có liên hệ với tôi và hỏi về tại sao thông thường ở Thụy Điển thì sẽ có cái tên của tòa nhà cũng như là địa chỉ của cái tòa nhà đó. I don't know exactly what it is in English, but otherwise they called me and I would just check what it is, and it was Hope 1.
That was an hope one, the number one hope. For instance, you might have this house might be in a place called Okay. yes, you know that. Ví dụ như là cái này like được gọi là Central Point chẳng hạn, đúng không? Yes. Và 219 trung kính chẳng hạn thì nó đặt tên theo kiểu như vậy. Thì Thụy Điển cũng như thế. Và cái tòa nhà, cái nơi mà tôi thuê thì nó có tên là Hope. Hope. Là hy vọng. Hope number one. Hope number one. Hy vọng Yes. số 1. Yes. Và cái địa chỉ đó và lại có tên là hy vọng số 1, cái nơi mà tôi thuê. It's a very strange name, but for me it's said that still you will have your hope in this project. Và khi mà tôi được cái sự liên hệ từ chính quyền đó thì giống như một sự nhắc nhở với tôi rằng là đó là một cái sự xác chứng rằng cái nơi này đó chính là cái hy vọng và tôi vẫn cứ tiếp tục với hy vọng của mình. And also the drug users will have hope for the future. Và cũng tương tự như vậy thì những cái người mà đang ngập chìm trong ma túy sẽ có hy vọng trong tương lai của họ. But then happens a lot and it takes more months, but after a while I got this. Và tất nhiên là cũng vài tháng sau nữa rất là nhiều việc xảy ra và cuối cùng thì tôi cũng đã có được cái giấy phép. So I have been running this for 7 years now. Và sau đó thì tôi bây giờ đã vận hành cái trung tâm này được 7 năm rồi. And it's the most calmest place in Stockholm for all the homeless people. Everyone would like to come to this place. Và cái trung tâm cai nghiện của tôi là cái trung tâm được đánh giá hàng đầu ở tại Stockholm, và tất cả những cái người mà có người thân, người nhà hay là chính cái người đó bị nghiện ngập và gặp những cái vấn đề như vậy thì họ muốn đến cái trung tâm của tôi. Yes. When you are a businessman, you have different parts. Of course, you had to have a will of doing something. Of course. Bạn làm kinh doanh thì bạn biết rằng là trong cái tiến trình kinh doanh của mình thì mình sẽ gặp những cái trở ngại khác nhau, những cái giai đoạn khác nhau trong công việc kinh doanh. Nhưng mà tất nhiên là một người kinh doanh thì phải có một cái ý chí vươn lên rất mạnh mẽ. Then you had to have a word of God. Và bạn cần phải có lời của Chúa. And then I think that there is biblical principles. Và tất nhiên tôi cũng thấy rằng là có những cái nguyên tắc của Kinh Thánh. You had to follow them. Mà bạn cần phải tuân theo. There are many biblical principles. Tất nhiên có rất nhiều các nguyên tắc của Kinh Thánh. And one of the principles I heard that someone here is building skyscrapers. Is that correct? Và tôi có nghe được một cái nguyên tắc Kinh Thánh mà vừa rồi có một người nói. I don't know if someone is có ai nói đấy? Some relatives here are building skyscrapers or building construction things here. Không biết là ở đây có ai làm công việc kinh doanh xây Yes. xây dựng làm công việc someone. And Jesus said, Chúa Giêsu nói, when you build your tower, khi các ngươi mà xây một cái tòa tháp, calculate. Thì cần phải tính toán xem là mình có hoàn thành được cái tòa tháp đấy hay không. I think it must be embarrassing to build a tower if you didn't calculate the right way. Và thật là xấu hổ nếu như bạn định xây một cái tòa nhà mà xây được nửa nhà, chưa kịp sơn, chưa kịp hoàn thiện mà lại hết tiền. So I think that you had to have your intellectual part in this running business too. Và cái câu mà Chúa Giêsu nói đó cho chúng ta thấy rằng là một người làm công việc kinh doanh cần phải dùng cả cái đầu có tính logic. There is one part that you can do what you can do. Đó chính là một cái phần mà gọi là chúng ta làm hết sức có thể của mình đó, đó chính là sử dụng cái đầu của mình. And there's one part God can do what he can do. Còn một cái phần còn lại là cái phần mà chúng ta không làm được mà chỉ có Chúa làm được trong công việc kinh doanh của chúng ta. And if you don't do your part, God will not do his part. Nếu như bạn mà không hoàn thành cái việc mà bạn có thể làm được thì chắc chắn là Chúa rất khó để giúp bạn. This spring, I celebrated 7 years of having run this business. Và chính vào cái mùa xuân vừa rồi thì chúng tôi đã kỷ niệm 7 năm thành lập cái trung tâm của chúng tôi. And I would like to have other places also. Và tất nhiên là sau cái thành công của trung tâm này thì tôi muốn mở thêm một vài trung tâm nữa. And I was looking for another place và to bây giờ buy. tôi cũng đang tìm kiếm một số những cái địa điểm. And I got the word from God. Và tôi có một lời từ Chúa. And that was when Jacob has struggled for 7 years for Rachel. You know? Và chúng ta biết là Jacob đã phải làm việc 7 năm. And he got Leah instead. 7 năm cho cái ông cậu của mình Laban, đúng không ạ? Và 7 năm cho ông cậu tên là Laban, và sau đó thì ông ấy hứa là sẽ ban cho cái cô con gái mà cậu này thích. Nếu mà ai chưa biết câu chuyện này thì đến, và nhưng mà cuối cùng vào cái đêm mà cả thì lại dí cho một cái cô bị lác. And then I thought that I would like to have this kind of place, but now it might open another kind of place here. Tôi nghĩ rằng là tôi thì muốn là cái địa điểm này, nhưng có lẽ tôi sẽ mở cái địa điểm này trước. And that day when I saw this place, it was exactly 7 years on the day when I started this company. Và cái thời điểm mà tôi tìm được cái địa điểm phù hợp để mở trung tâm kế tiếp thì đó chính xác là cái ngày mà tôi đã khánh thành cái trung tâm đầu tiên là 7 năm.
Và tức là tôi nhận được cái lời từ Chúa như vậy và tôi thấy rằng nó rất chính xác về mặt thời điểm nữa. That was some kind of message. Maybe. Và khi mà nhìn thấy cái dấu hiệu như vậy thì nó giống như một sứ điệp từ Chúa vậy. But I wasn't quite sure, so I calculated. Và tôi cũng không chắc chắn lắm nên tôi cần phải tính toán lại. And I didn't see that it was possible to run this business in that place. Và tôi khi mà tính toán lại thì có vẻ như là cái việc mà vận hành một cái trung tâm ở cái địa điểm đó thì có vẻ như không được khả thi cho lắm. Then I asked God. Và tôi lại cầu hỏi Chúa. And then I found out that it's also if you have to have 2 or 3 witnesses. So I would like to have some kind of more word và from her. Kinh Thánh có nói rằng là nếu như có 2-3 cái nhân chứng, cái người làm chứng ấy thì cái việc đó càng trở nên chắc chắn. Thì lúc đó tôi nhận được cái câu Kinh Thánh đó thì tôi muốn xin Chúa là ban cho tôi thêm những sự xác chứng ngoài cái yếu tố 7 năm đó. But I didn't get it. Nhưng mà tôi đã không nhận được cái xác chứng nào khác. So I didn't start Vậy nên là tôi cũng chưa bắt đầu. And I think that as a businessman, you would like to do a lot of things because you see opportunities all the time. Và các bạn nếu mà làm kinh doanh thì các bạn thấy rằng là mình rất thích làm nhiều mảng kinh doanh bởi vì chúng ta nhìn đâu cũng thấy cơ hội để kinh doanh. But I think you need to follow the principles. Nhưng mà tôi nghĩ rằng là khi mà làm kinh doanh thì bạn cũng cần phải một số những cái nguyên tắc để bạn tuân theo. God will open the door and sometimes it looks very, very good. Và đôi khi sẽ có những cái cánh cửa, những cái cơ hội mà trông thì có vẻ rất tốt. Someone might say something that is good here. Và có ai đó nói và bạn cảm thấy cái cơ hội rất là rõ nét. But you had to do your work. Nhưng mà chính bạn phải là người mà tự đưa ra cái quyết định riêng và cái công việc riêng của mình. You had to calculate and you had to see that is this really your way, God. Và khi bạn nhìn thấy một cái cơ hội mà bạn cho rằng nó cực kỳ là béo bở, một cái cơ hội rất tốt thì chính bạn phải ngồi bình tĩnh để tính toán xem là nó thực sự có phải cơ hội tốt hay không. So I'm still waiting, but I'm quite sure that it was correct for me to say no to this place this springtime. Và tôi ngồi lại tính toán và tôi bây giờ cũng khá là chắc chắn là tôi sẽ nói không thuê cái địa điểm để mở trung tâm ở đó. And I think that when you like to do something, you really had to be quite sure, is this the right way this moment? Và các bạn làm công việc kinh doanh thì tôi tin rằng các bạn cũng phải có những cái thời điểm mà các bạn thực sự phải bình tĩnh lại và suy nghĩ một cách thấu đáo rằng là mình có chắc chắn là mình sẽ làm công việc này vào cái thời điểm này hay không? Or will you open another way and another time? Hay là Chúa sẽ mở cho mình một cái hướng khác, một cái cơ hội khác vào một thời điểm khác? Yes. So that's what I want to share to Và you. đó là điều mà tôi muốn chia sẻ với các bạn.